Tên là tôi sẽ đùm ăn. Nhớ cho cháu là khi nào đi ra là đi đúng cái mép bên kia. Tourist problems. Diyan ka lang. Tên là tôi sẽ đùm ăn. Nhớ cho cháu là khi nào đi ra là đi đúng cái mép bên kia. Tourist problems. Diyan ka lang.